Sử dụng những quả chanh để làm phân bón hữu cơ cho cây. Các bạn cắt đôi quả chanh ra, vắt chanh vào đây, phun đều lên toàn cây lan, từ thân, lá, rễ. Có sự hỗ trợ từ nước chanh để tưới lên cây lan, thì những cái đầu hút khi mọc ra rất là khỏe mạnh, giúp cho chúng ta sẽ có được những bông hoa tươi đẹp rực rỡ nhất. Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại trên kênh Mẹo Vặt Cuộc Sống của mình. Hôm nay mình chia sẻ một cách làm phân bón mới giúp những cây lan hồ điệp khi chúng ta trồng và chăm sóc tại nhà sẽ có được bộ rễ khỏe mạnh, tăng đề kháng, chống được bệnh tật và những côn trùng gây hại, giúp cho những lá lan to khỏe. Thân cây rất là mập mạp. Và một điều hiển nhiên, khi cây phát triển tốt thì các bạn sẽ được sở hữu những bông hoa tươi đẹp rực rỡ, lâu tàn. Và cách làm của mình là sử dụng những quả chanh để làm phân bón hữu cơ cho cây, và đồng thời sẽ tăng đề kháng trên cây rất là nhiều. Các bạn xem thấy hay nhớ like, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ giúp mình. Các bạn cắt đôi quả chanh ra, và chúng ta sẽ sử dụng 2,5 ml nước chanh cho 1 lít nước. Các bạn vắt chanh vào đây. Do hàm lượng axit có trong quả chanh rất lớn, do đó chúng ta sẽ lấy phần nước chanh này pha với 1 lít nước, sẽ giúp cho cân bằng độ pH rất là tốt để tưới cho những cây lan hồ điệp. Tiếp theo, các bạn chuẩn bị sẵn 1 lít nước sạch. Chúng ta sẽ cho nước chanh vào đây. Trong quả chanh rất là dồi dào về vitamin C và axit citric và các khoáng chất cần thiết có lợi cho sự sinh trưởng và phát triển của những cây lan hồ điệp. Và do nồng độ axit rất là cao, các bạn sẽ pha loãng với nước, sẽ làm cân bằng độ pH, và những nước này sẽ rất có lợi cho những cây lan hồ điệp. Và sau đó chúng ta sẽ phun đều lên toàn cây lan, từ thân, lá, rễ, và những vitamin có trong quả chanh sẽ giúp ích cho những lá lan này trở nên to, khỏe, xanh tươi tốt và bóng lên rất là nhiều. Và khi chúng ta dùng nước chanh để tưới cho những cây lan hồ điệp thì trong 1 tháng các bạn sẽ thực hiện tưới từ 1 cho đến 2 lần, sẽ giúp cho cây lan tăng đề kháng và sinh trưởng phát triển tốt hơn. Và trong quả chanh có chứa rất là nhiều vitamin B6, vitamin B1. Nó sẽ tạo ra một hormone kích thích sinh trưởng tự nhiên, giúp cho những lá non mới ra phát triển rất là khỏe mạnh và tăng đề kháng ở những cây lan hồ điệp. Và nhờ có vitamin B6 và hàm lượng kali có trong quả chanh, do đó khi chúng ta tưới trực tiếp lên bộ rễ sẽ giúp cho bộ rễ phát triển rất là mạnh mẽ. Và do có nguồn gốc hữu cơ tự nhiên, do đó khi chúng ta dùng nước chanh để tưới lên những cây lan hồ điệp thì sẽ không có sự tồn dư ở trong lá, thân, rễ, giống như khi các bạn sử dụng những loại phân bón hóa học. Thì điều này rất là có lợi cho những cây lan hồ điệp, giúp cho những lá lan bóng lên và khỏe mạnh hơn rất là nhiều. Ngoài kali và canxi thì nó còn rất là dồi dào về các khoáng chất và các nguyên tố vi lượng như là đồng, sắt, magie. Và các chất chống oxy hóa có trong quả chanh sẽ giúp cho cây lúc nào cũng luôn tươi tốt và tăng đề kháng trên cây lan rất là nhiều. Và những chất này sẽ tạo ra một hormone kích thích sinh trưởng một cách hoàn toàn tự nhiên, và nó sẽ giúp cho bộ rễ phát triển rất là mạnh mẽ. Và những chất có trong quả chanh nó cũng giống như những chất mà các bạn thường hay thấy trong những loại phân bón lá. Và khi tưới thì chúng ta nên thực hiện trong khoảng thời gian trước 9 giờ sáng và trước 4 giờ chiều. Vì đây là những thời gian sẽ giúp cho cây lan hồ điệp hấp thụ phân bón rất là tốt. Còn khi chúng ta thực hiện tưới vào buổi tối sẽ không có lợi cho cây lan. Vì trong khoảng thời gian buổi tối nhiệt độ xuống thấp và nước còn đọng lại trên những kẽ lá rất là nhiều, và nó sẽ tạo điều kiện cho những vi khuẩn, nấm bệnh gây hại trên cây lan, sẽ làm cho những lá lan hồ điệp dễ bị thối nhũng và cây lan sẽ rất là dễ bị hư. Và khi tưới
thì các bạn nên tưới trực tiếp vào phần chất trồng. Vì đối với lan hồ điệp phải cần độ ẩm từ 50 cho tới 80% độ ẩm trong phần chất trồng thì cây lan sẽ sinh trưởng và phát triển rất là tốt. Và khi chúng ta đã cung cấp một lượng nước đầy đủ và có sự hỗ trợ từ nước chanh để tưới lên cây lan thì những cái đầu hút khi mọc ra rất là khỏe mạnh, rất là to. Và để duy trì sự phát triển mạnh của bộ rễ thì một tháng các bạn sẽ thực hiện tưới nước chanh từ 1 cho đến 2 lần. Và đối với cây lan hồ điệp, để cho cây dễ sinh trưởng và phát triển tốt hơn thì các bạn nên treo cây lan hồ điệp ở những nơi mát, thoáng gió, có ánh sáng vừa. Nếu mà ánh sáng mà nhiều quá thì những lá lan này sẽ bị vàng đi và cây sẽ dần kém phát triển đi. Do đó khi chúng ta tưới thì các bạn đừng ngại tưới lên lá, mà chúng ta sẽ tưới dưới mặt lá tưới lên, cũng sẽ rửa trôi đi những vi khuẩn có hại trên cây lan rất là nhiều. Và khi chúng ta cung cấp một lượng nước đầy đủ cũng sẽ góp phần giúp cho những lá lan sẽ giảm đi sự tồn dư của những loại phân bón hóa học hoặc là những loại thuốc bảo vệ thực vật mà chúng ta sử dụng để chăm sóc cho những cây lan, cũng sẽ giảm đi theo thời gian rất là nhiều. Và nó cũng sẽ góp phần giúp cho cây lan điều hòa sinh trưởng rất là tốt. Do đó khi các bạn chuyển cây lan từ môi trường cũ sang môi trường mới để giúp cho cây lan dần thích nghi với môi trường mới hơn thì các bạn nên dùng nước chanh để chúng ta tưới cho những cây lan hồ điệp này, sẽ giúp cho cây sẽ chống sốc và nhanh lấy lại cân bằng nhất, và đồng thời cũng sẽ góp phần giúp cho thân cây trở nên mập mạp. Và một điều hiển nhiên là bộ rễ sẽ phát triển rất là to khỏe. Và nhờ các khoáng chất và những yếu tố vi lượng như là đồng, sắt và magie cũng sẽ góp phần giúp cho những lá lan to khỏe hơn rất là nhiều. Và nhờ có sự hỗ trợ của canxi, kali và các khoáng chất cần thiết có trong nước chanh, và trong đó là sự dồi dào về vitamin B1 và vitamin B6. Do đó với bộ rễ khi các bạn chăm sóc bằng nước chanh thì cây sinh trưởng và phát triển rất là mạnh mẽ và không có sự tồn dư giống như chúng ta sử dụng những loại phân vô cơ. Và đây cũng là một trong những cách tuyệt vời nhất để các bạn dùng nước chanh. Chúng ta sẽ chăm sóc những cây lan bị yếu hoặc là kém phát triển dần trở nên xanh tươi tốt và mau phục hồi nhất. Và nhờ tính kháng khuẩn rất là cao có trong nước chanh sẽ góp phần giúp cho những lá lan chống lại sự xâm nhập của những nấm bệnh hoặc là những loại côn trùng gây hại trên cây lan một cách rất là hiệu quả. Và đối với lan hồ điệp khi chúng ta trồng và chăm sóc tại nhà, các bạn nên ưu tiên dùng phân hữu cơ để bón cho cây. Sẽ là một trong những cách tuyệt vời nhất để giúp cho cây lan của chúng ta sẽ có sự bền vững theo thời gian và làm tăng đề kháng, giúp cho bộ rễ phát triển một cách mạnh mẽ và an toàn nhất. Và khi chúng ta trồng trên những chậu thoáng như thế này, các bạn nên giữ ẩm cho thật tốt thì những chiếc lá trên đây sẽ được cung cấp đầy đủ nước, và do đó những chiếc lá sẽ rất là thẳng, bóng và không bị nhăn. Và nó sẽ làm cho những chiếc lá non khi mới ra tăng đề kháng và phát triển mạnh mẽ hơn rất là nhiều. Và đó cũng là điều kiện sẽ giúp cho những lá lan hồ điệp luôn xanh tươi và màu xanh sẽ tươi đậm hơn. Và nó sẽ góp phần giúp cho cây lan hồ điệp phát triển một cách an toàn nhất. Còn đối với những bông hoa đang nở thì các bạn không nên tưới, vì những cánh hoa rất là mỏng, khi chúng ta tưới sẽ làm hư bông hoa. Và các bạn vẫn sẽ được tưới trực tiếp lên cái phần gốc từ thân, lá, rễ, sẽ góp phần thúc đẩy cho những chiếc lá non mới ra phát triển một cách mạnh mẽ. Và đây là một trong những điều tuyệt vời nhất để các bạn dùng nước chanh làm phân bón hữu cơ cho những cây lan hồ điệp khi chúng ta chăm sóc ở môi trường bên ngoài, giúp cho cây trồng sẽ điều hòa sinh trưởng và phát triển một cách an toàn nhất. Đối với những lá lan bị vi khuẩn nấm bệnh gây hại thì các bạn cũng nên dùng nước chanh để chúng ta tưới lên lá, sẽ góp phần giúp cho những vi khuẩn nấm bệnh gây hại trên lá lan sẽ giảm đi rất là nhiều.
Và về lâu dài thì sức đề kháng trên cây lan sẽ lấy lại và những vết này sẽ dần khô đi và sẽ giúp cho những lá lan sẽ lấy lại cân bằng rất là nhanh. Và nó sẽ thúc đẩy quá trình phát triển trên cây lan một cách rất là toàn diện, giúp cho chúng ta sẽ có được những bông hoa tươi đẹp rực rỡ nhất. Và nhờ vào sự dồi dào về các khoáng chất và các chất chống oxy hóa có trong quả chanh cũng sẽ góp phần thúc đẩy cho những bông hoa lan hồ điệp khi nở sẽ đậm màu, tươi đẹp rực rỡ hơn và sẽ lâu tàn hơn rất là nhiều. Vậy là chỉ bằng những cách làm đơn giản, bằng các chất có trong nước quả chanh, chúng ta pha để tưới cho những cây lan hồ điệp sẽ góp phần thúc đẩy giúp cho những chiếc lá phát triển lên rất là xanh tươi tốt và sẽ giúp cho cây lan của chúng ta mau lấy lại cân bằng, từ đó sẽ giúp cho bộ rễ phát triển mạnh và làm tăng đề kháng trên những cây lan. Và một điều tuyệt vời là các khoáng chất và những vitamin có trong quả chanh đều là những chất hữu cơ có gốc tự nhiên hoàn toàn. Do đó các bạn yên tâm dùng cho những cây lan hồ điệp sẽ góp phần giúp cho cây lan phát triển xanh tươi tốt. Và video mình cũng xin tạm dừng tại đây. Yêu quý mình các bạn nhớ like, chia sẻ và nhớ nhấn chuông để tiện theo dõi những video mới nhất mình sẽ tải lên cho các bạn xem. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Chúc các bạn thành công trong việc trồng và chăm sóc lan hồ điệp tại nhà.